Trục láp ông tô là bộ phận không thể thiếu cấu tạo nên một chiếc ông tô hiện đại, giữ một vai trò quan trọng đến khả năng vận hành của xe. Sau một thời gian sử dụng, trục láp có thể gặp những trục trặc, ông tô vào qua có hiện tượng máy kêu to, lục cục, giật và ý hơn bình thường thì nguyên nhân có thể xuất phát từ bánh răng trục láp xe ông tô bị hỏng. Bánh răng này bị rỉ sét do nước tràn vào khoang láp. Láp xe ông tô có bộ đền cao nhưng các bánh răng chuyển động và các khớp đồng tốc của trục láp phải hoạt động thường xuyên với cường độ và tải trọng cao nên rất dễ bị mài mòn, dẫn tới xảy ra sự va đập giữa các bánh răng tạo tiếng kêu và làm giảm công suất chuyển động. Trường hợp láp xe ông tô bị hỏng, bạn cần nhanh chóng đem xe đến ngay cơ sở sửa chữa gần nhất được xử lý kịp thời để tránh gặp phải những tình huống xấu khi đang di chuyển trên đường.